Hey, cũng lâu lắm rồi Cận Audio mới về được một con Vino Beolite A6 full box đẹp keng này các bạn ơi. Nói full box vậy thôi chứ thực ra thì nó chỉ có loa với là cộng dây nguồn thôi chứ mấy. Và hôm nay cùng Cận Audio khui thử bên trong con loa này là gì nhé. Là full box dữ chưa? Đây, các bạn thấy là loa của mình còn đẹp nha các bạn ơi. Có dơ một tí xíu chỗ này. Và mặt vải thì nó hơi sờn nhẹ thôi, không rách và cũng như là còn đẹp nha các bạn. Và mặt sau của nó thì không bị chày gì nha. Cái này, mấy cái lỗ này không phải là lỗ loa đâu các bạn ơi. Cái lỗ này là cái lỗ mà để nó thoát hơi, thoát khí ra khi mà bị nóng á, thoát nhiệt. Còn đây là cái nghiêm nguồn sạc đây thôi, chứ không có gì hết. Để mình khui cái loa cho các bạn coi thử là máy của loa nha. Đây, mình đánh giá thì cái y căng này rất là dễ khui, để dễ vệ sinh nha các bạn. Và đây là gồm có 2 củ twist và 2 củ loa woofer đây các bạn ơi. Ở trên mạng nó nói là 5 củ nhưng mà mình cũng không biết là củ nữa nằm ở đâu. Nói sơ qua dòng A6 này cũng như là cả những con loa của Vino thì khi mà các bạn nghe một thời gian dài nó sẽ sinh nhiệt và nóng ở trong con loa này thì nó sẽ có một cái con chip để tự động ngắt nguồn của con này đi, để bảo vệ cái main cũng như là cái mạch của trong con loa. Thì cái tính năng này mình thấy cũng có mặt lợi và cũng có mặt hại. Lợi thì nó sẽ bảo vệ tốt cho loa, còn hại thì nó sẽ là hại cho người nghe nha các bạn. Và trên clip này thì con Vino A6 này mình để với giá là trên 9 đồng hơn thôi. Trong lòng anh mọi điều toan tính theo anh là chẳng cần chứng minh, chẳng ai dạy muốn trao hết tình cảm chân thành, phải bớt lại chút say đắm để dành, để lỡ người kia đi mất không buồn giống anh. Mới yêu luôn dành nhiều lời có cánh, dẫu trời mưa cũng hoa trong xanh, giờ nhận ra chẳng đẹp như trong sách. Rồi, cuối cùng thì ngày này cũng đến. Hôm nay Cận Audio sẽ so sánh giữa Harman Kardon Aura 2 và Harman Kardon Aura 4. Liệu sự chênh lệch giữa hai đời thì khi mình nghe có sự khác biệt gì nhau không nhé? Anh em bảo nên mua Harman Kardon Aura 2 và Aura 3 cho tinh tế. Nhưng theo riêng ý kiến cá nhân của mình thì một là lấy Harman Kardon Aura 2 luôn, ngon bổ rẻ. Hoặc là có thể lên Aura 4 luôn, nghe cho ra ngô ra khoai. Chứ mà đời 3 thì nghe nó không khác biệt gì mấy, mặc dù mỗi đời nó sẽ hơn nhau 1 triệu. Sơ qua về thông số cho anh em dễ hình dung thì Harman Kardon Aura 2 công suất 60W và Bluetooth 3.0, còn Harman Kardon Aura 4 này công suất 130W và Bluetooth là 5.2 nha. Anh em có coi clip đổ thạch chưa? Vậy thì hôm nay Cận Audio sẽ đổ lo cho anh em xem nhé. Chỉ biết là bên trong này là cây Lead The Tree 2, ngoại hình đẹp 99%. Và ông có đưa riêng cái remote này tại vì quên gói chung với lo thôi. Và sau đó là Cận Audio đưa tiền và lấy lo về. Thì hôm nay là khui con này test chất âm, kiểm tra coi thử là có nở hoa hoặc là mất 4,5 triệu không nha. Để mót gì đất cho mình rớt ra con loa nha quý vị ơi. Biết là ngoại hình nó như thế nào. Rồi, cái lớp e căng này là đẹp nha, chưa có bị chày sờn nha các bạn. Đây, cái logo này của Ken luôn. Rồi, còn dây nguồn, gạt lên gạt xuống. Mấy cái nút khá là chắc chắn nha, nhưng mà nó bị chóc một miếng gỗ này các bạn ơi. Một miếng gỗ với là mấy cái vết cà ở trên này, chắc là khách để đồ ở trên thôi. Ngoài ra thì đẹp Ken. Đằng sau thì mới cấu, chưa có dấu hiệu bung hoặc là gỡ để sửa nha. Rồi, nên là mới được 50% thôi. Bây giờ mình sẽ ghim điện test chất âm coi thử có bị lỗi gì không, là 50% còn lại nha. Lòng em rất hiểu người xấu yêu điêu, để đổi lấy em nụ cười thương yêu. Anh
Được dịp về vài mẫu loa Bluetooth của Pino thì hôm nay cậu Rio lên clip nói về Pino Explore và Pino A1 Gen 2 cho anh em. Trước hết là chia sẻ về cảm nhận, trải nghiệm cá nhân và so sánh giữa hai loa này. Sau đó là lên view hời gửi đến anh em nhé. Đầu tiên là mức giá của hai con loa này rơi vào tầm khoảng 3 tới 4 đồng tùy ngoại hình. Đây là một mức giá dễ chơi đối với những anh em mới chơi loa hoặc là những anh em mà fan Pino. Thứ hai là về pin thì hãng báo con nào cũng trên 20 tiếng hết, nhưng mà thực test của con Pino A1 Gen 2 thì nó sẽ quanh 2 tới 4 tiếng tùy âm lượng. Và đối với Pino Explore thì đây là loa ra sau cho nên là thời lượng pin có cải tiến hơn là quanh 4 tới 6 tiếng tùy âm lượng. Anh em nghe tới đây thì đúng nhận sai cãi giúp Cận nhé. Thứ ba thì theo trải nghiệm cá nhân của mình, con Pino A1 Gen 2 này xài một thời gian sẽ rất là nóng, bởi vì cái men và bo mạch của loa nó nằm sát vào vỏ thành loa, cho nên là khi các bạn xài tầm khoảng 1 tiếng thì nó sẽ sinh nhiệt và rất là nóng các bạn. Còn đối với Pino Explore thì mình không thấy cái tình trạng đó xảy ra nha. Thứ tư là về chất âm thì mình thấy con Pino A1 Gen 2 này có nhấn nhá bass sâu, dày và ấm hơn. Còn đối với Pino Explore này thì âm nó sẽ sáng, chi tiết và giọng ca sĩ mộc mạc hơn tí xíu, bởi vì kết cấu của loa surround cho nên là cho ra âm thanh 360 độ, tăng trải nghiệm nghe nhạc của các bạn hơn. Cuối cùng thì về công suất của loa thì mình thấy là hai con loa này cho ra công suất ngang nhau, đó là từ 50 tới 60W. Hiện tại Cận Audio đang có hai mẫu loa này đã qua sử dụng với mức giá cực hời cho anh em. Đối với Pino Explore thì no box là 2,9 triệu và full box là 3,3 triệu. Còn đối với Pino A1 Gen 2 này thì no box là 3,8 triệu và full box là 4,2 triệu nha anh em. Quá nhiều nỗi đau rồi, quá nhiều xót xa rồi, mình kết thúc thôi, nỗi buồn này đã dâng cao vời. Điều duy nhất anh có là em, nhường lại hết cho người đến sau. Quá nhiều nỗi đau rồi, quá nhiều xót xa rồi, quá nhiều nỗi đau rồi, quá nhiều xót xa rồi, mình kết thúc thôi, nỗi buồn này đã dâng cao vời. Điều duy nhất anh có là em, nhường lại hết cho người đến sau. Quá nhiều nỗi đau rồi, quá nhiều xót xa rồi. Ba cái lưu ý khi đi thu mua loa mà mình nhắc đi nhắc lại hoài luôn. Hôm nay mình sẽ lên video clip để gửi cho anh em, để anh em khi đi thu loa tránh bị mất tiền oan nhé. Thứ nhất đó là về vấn đề pin của tai nghe hoặc là loa. Đã qua sử dụng một thời gian thì chắc chắn sẽ có dấu hiệu bị chai pin nha anh em ơi. Ở tai nghe thì mình thấy rất là hiếm, bởi vì pin của tai nghe rất là trâu và bền, trừ những con tai nghe mà nó có bệnh chung về pin như là Sony VKF-N14 hoặc là Sennheiser Momentum Wireless 123. Còn ở loa thì mình thấy khá là nhiều, đặc biệt là ở dòng Harman Kardon và Pino, bởi vì bản thân những con loa này thời lượng pin rất là ít, quanh chỉ đâu 3 tới 4 tiếng thôi, mà khi các bạn vừa dùng và vừa sạc thì xác định là chai tới. Thứ hai là ở cổng sạc của những con loa hoặc là tai nghe này, các bạn để ý là nó có nhận pin hay không và sạc có nhanh hay là chậm không nha các bạn, vì rất có thể nó sẽ bị hỏng phần chân sạc, hoặc là sâu xa hơn nó sẽ hỏng cái con chip cảm biến dòng điện sạc nhanh hay chậm khi loa bạn yếu pin hoặc là gần đầy pin các bạn. Đơn cử như là hôm qua mình có một con JBL Flip 6 khách có đem tới shop mình test. Tất nhiên lo lỗi thì bên mình sẽ không nhận, chỉ thu loa nguyên zin và không lỗi lầm nha các bạn. Đây các bạn có thể thấy là loa báo đèn đỏ yếu pin và ghim sạc vô thì nó vẫn báo sạc nha các bạn, nhưng mà các bạn để ý là nó chỉ nhận dòng 0,5A thôi, tính đâu đó là quanh 0,25W. Thứ ba, khi mà các bạn đi thu loa thì cố gắng test loa lâu một tí xíu, tầm 30 phút trở lên nha. Khi loa hoạt động thời gian thì nó sẽ nóng và cái men nó cũng sẽ nóng theo, thì lúc này tất cả các bệnh từ men hoặc là từ trong loa nó sẽ xuất hiện ra cho các bạn dễ thấy hơn, điển hình như là giật lắc hoặc là bị rè hoặc là bị sập nguồn hoặc là tự động giảm âm lượng. Rồi, chúc các bạn đi thu loa nở hoa nha. Trên tay mình đây là K-Lif Nashville, một con loa đến từ thương hiệu của Mỹ, chuyên nghe nhạc nhẹ, pop, ballad, acoustic hoặc là bolero. Nhưng mà theo cá nhân mình thấy thì con này thích hợp nghe rock hơn, bởi vì từ ngoại hình cho tới chất âm mình thấy nó có một cái chất gì đó riêng của rock. Và đặc biệt là cái ngoại hình này đây thì mình thấy là cầm rất là chắc tay và đầm nặng nha các bạn. Và bên cạnh đó thì mình thấy ở dưới nó có điểm xuyến một cái lớp vàng ánh kim nữa các bạn ơi. Ôi bà này là chủ cũ dán đề can lên có thể gỡ được này các bạn. Và đây là con loa mình thu lại của một anh khách với đầy đủ hộp sách hướng dẫn cũng như là cách sạc. Các bạn có thể thấy là hộp của nó khá là bắt mắt cũng như là hầm hố. Nó khác so với lại là các cái hộp mà của các hãng mình đã có cơ hội để được trải nghiệm qua. Và thôi kệ đi, hôm nay mình sẽ tiến hành đi sâu vào con loa này cho các bạn nhé. Cảm nhận của mình khi lần đầu tiên tiếp xúc với mẫu loa của hãng K-Lif này, đó là con K-Lif The 32, thì mình có cảm giác như là con này nó cân bằng ở 3 dải. Và theo như đánh giá của một người chuyên nghe nhạc pop ballad nhẹ nhàng như mình thì mình thấy là cái dải âm của con này mid tiếng thì nó cũng không tiếng, mà bass nó nhiều, nó sâu thì cũng không nhiều, tất cả dừng lại ở mức vừa đủ. Thì các bạn nghe sẽ càng cảm thấy nó hay nha các bạn. Theo kinh nghiệm cá nhân của mình thì mỗi một hãng loa sẽ định hướng chất âm của họ đi theo một gu nhất định. Cho dù có ra những mẫu loa mới sau này đi chăng nữa thì nó vẫn sẽ có một gu âm nhạc xuyên suốt từ đó đến nay.
Chẳng qua là loa sau sẽ nghe hay hơn loa trước từ việc cải tiến chất âm 3 dải của loa, hoặc là cải tiến về công nghệ, cũng như là màn loa hoặc là cái hộp âm ở bên trong con loa, vân vân các bạn. Quay trở lại con Nashville này thì Cận Audio sẽ không nói nhiều về chất âm của con này nữa, mà dành phần đó cho các bạn cùng trải nghiệm nha. Và nhớ hãy đeo tai phone lên để nghe nhé. À quên nữa, giá retail của con này hãng bán đâu đó là 3.490.000. Thì hôm nay Cận Audio ở trên video này để với giá là 2.890.000 nữa các bạn. Lời cảnh tỉnh cho anh em hay đi thu lo nhưng nhị dạ cả tin, coi chừng dễ bị ăn cú lừa nhé. Chuyện là mình có hẹn ngoài anh Cali, ăn gà Costco bên Mỹ thì để thu một con Bose Revolve Plus 2. Đến nơi thì mình có lật đằng sau lưng của loa ra thì nó chỉ ghi Bose Revolve Plus thôi. Mình có thắc mắc hỏi anh thì anh mới kêu là không phải, ngồi xuống đây anh nói cho nghe, tụi em không có biết đâu. Ông có mở web Bose chính hãng ra, vào đúng sản phẩm là Bose Revolve Plus 2 và chọn cái hình cái con màu trắng và zoom lại ở đằng sau lưng thì nó cũng không có số 2 đâu các bạn. Thì ảnh có kêu là anh có chat với lại tụi support của Bose chính hãng này, nó có giải thích với anh là do thị trường Bose ở Cali nó sẽ không phân biệt đời 1, đời 2 thông qua cái số ở đằng sau lưng loa đâu, mà đó chỉ dành cho thị trường Asian là thị trường châu Á của tụi mình thôi. Nhưng mà anh lại không show được cái tin nhắn lúc mà anh chat với tụi nó ra các bạn. Rồi sau đó mình có link loa với lại app Bose thì trên app nó chỉ có hiện Bose Revolve Plus thôi chứ nó cũng không có hiện số 2 các bạn. Và mình có để ý là cái năm release của cái loa này là 2017, nó cùng thời điểm với lại là cái năm ra mắt của con Bose Revolve Plus 1. Còn cái loại đời 2 thì nó là năm 2021 nha các bạn. Đến đây thì anh vẫn cãi, anh vẫn kêu không phải đâu em ơi, và vẫn giải thích y chang như lúc đầu. Và mình có search thêm cái mã model serial number của loa thì 416359, nó ra đúng cái màu con này luôn, nhưng mà đời 1. Còn đời 2 thì nó ra số khác các bạn. Và mình có lật ở của con loa lên thì cái độ chống nước của loa của anh đó là IPX4 thì nó là của đời 1, còn đời 2 là IP55 nha các bạn. Đến đây thì anh hết nói được luôn các bạn. Anh kêu là sao kỳ vậy ta? Anh cam kết với em con này là đời 2. Nhưng mà tùy em à. Và nói xong thì anh xách loa tẹn tẹn đi lên lầu luôn các bạn ơi. Thì theo kinh nghiệm đi thu loa của mình đó giờ, Bose Revolve Plus 2 thì đằng sau lưng loa nó phải có số 2 bất kể thị trường nào. Và khi link vô app thì nó vẫn hiện cái đời 2 nha các bạn. Còn nếu mà để đi thu loa thì phải có kiến thức, kinh nghiệm và trải nghiệm nhé. Clip này sẽ so sánh giữa JBL Bật Box 100 và JBL Bật Box 110. Và hai con hiện tại hơn nhau giá quanh 1 triệu đồng. Cụ thể là JBL Bật Box 100 với giá 5 triệu đồng, còn JBL Bật Box 110 với giá 6 triệu đồng. Thì liệu anh em sẽ chọn loa nào? Hãy comment phía dưới cho Cần biết nhé. Về cảm quan thì cá nhân mình thấy JBL Bật Box 110 nó có phần hầm hố hơn, với các chi tiết cao su hai bên loa chắc chắn và to hơn, cùng với dải LED có phần liền mạch hình số 8 và thêm các chi tiết đèn nháy xung quanh nữa. Ngoài ra thì cụm điều khiển cũng cách điệu hơn một xí so với Bật Box 100. Còn về chất âm thì hai con công suất xem nhau, nhưng mà ở JBL Bật Box 110 thì nó sẽ có lớn hơn tí xíu và cái chất bass ấm sâu dày hơn, và đặc biệt là khi anh em mở lớn thì cái bass nó không bị vỡ hoặc là bị re nhá. Còn ngược lại JBL Bật Box 100 thì cái chất âm nó sẽ cho ra mộc mạc hơn, mid và treble sáng hơn so với là 110. Rồi phần quan trọng hơn nữa là JBL Bật Box 110 nó có chống nước nhẹ nha anh em. Còn đối với Bật Box 100 thì nó không có chống nước, nhưng mà với tầm giá rẻ hơn 110, 1 triệu đồng thì mình nghĩ là con này xứng đáng anh em nên sưu tầm, hoặc là dành cho những anh em mới chơi, hoặc là những anh em mà đang tìm kiếm một con 100 khác để kết nối với một con sẵn ở nhà thì đây là một con thích hợp. Bởi vì hiện tại thì Bật Box 100 đã ngưng sản xuất lâu rồi và rất là hiếm trên thị trường, huống chi là con này ngoại hình còn đẹp keng và chưa qua sửa chữa nữa. Một con loa xem phim Netflix, nghe nhạc giải trí gia đình siêu đỉnh mà công suất 550W, mà riêng cục sub thôi cũng đã là 300W rồi, có cả rừng công nghệ bao gồm cả Dolby Vision mà giá chỉ quanh 8 triệu đồng. Thì đây là JBL 3 5.1, gồm có một thanh soundbar và một cục sub này đây. Thì trong thanh soundbar này vậy thôi nhưng mà có 2 loa twist và 5 loa toàn giải đặt dọc thanh loa cho công suất lên đến 250W. Chưa đâu, còn cục sub to như cái trống trường này nữa, và công suất thực của con này là 300W, còn to hơn cả 7 củ loa đằng sau cộng lại nữa. Và một điều đặc biệt anh em loa đài rất là thích đó là con này bass 25 nha anh em ơi, cho công suất to, âm trầm siêu ấm và nội lực mạnh mẽ, xem phim phải gọi là đỉnh nóc cực trần. Ngoài đường tiếng uy lực thì loa còn mang trong mình nhiều công nghệ xử lý âm thanh như là multi-beam và có hỗ trợ cả định dạng xem phim Ultra HD 4K, cùng với lại công nghệ Dolby Vision giúp cho anh em xem phim mượt cả phần hình lẫn phần tiếng. Và ngoài ra loa còn được stream nhạc qua Wi-Fi
Chromecast và AirPlay 2 nhé. Đó chỉ với chưa tới 8 triệu đồng mà anh em được quá trời thứ để nâng cấp cho dàn âm thanh gia đình của mình. Và bây giờ thì anh em hãy cùng Cận Audio test chất âm của con này nhé. There was an idea to bring together a group of remarkable people to see if we could become something more. So when they needed us, we could fight the battles that they never could. Nếu như anh em đang tìm một con loa quanh 4 tới 5 triệu để ghim điện, đi coi ở nhà thì nên chọn Harman Kardon Soundstick 4 này đây, hoặc là JBL 300. Đối với Harman Kardon Soundstick 4 này thì công suất là 140W, hệ thống âm thanh là 2.1 và Bluetooth là 4.2. Còn đối với JBL 300 thì con này là công suất 260W, hệ thống âm thanh là 5.0 và là Bluetooth 5.0 luôn em ơi. Ngoài ra thì còn có công nghệ xử lý âm thanh và công nghệ Dolby Atmos dùng để xem phim. Loa còn đa dạng cổng kết nối gồm có USB, Ethernet, HDMI và cả Optical nữa nha anh em. Bên cạnh đó thì JBL 300 có thêm cái remote cho anh em nữa đây. Vậy thì hôm nay cùng Cận Audio test chất âm thử là nên chọn con nào nhé. My father was a lighthouse keeper. My mother was a queen. But life has a way of bringing people together. We could unite our worlds one day. Check it out. Arthur is talking to the fish. My father was a lighthouse keeper. My mother was a queen. But life has a way of bringing people together. We could unite our worlds one day. Check it out. Arthur is talking to the fish. Lời đầu tiên thì cho Cận Audio xin lỗi vì mãi khi Bowflex 2 ra mắt thì mình mới có dịp để lên tay con Bowflex 1 so sánh với lại Bino Explore này đây. Và hẹn anh em một clip gần nhất mình sẽ review con Bowflex 2 với hai màu này nhé. Đầu tiên thì giá của hai con này là quanh 3 triệu đồng tùy ngoại hình. Thứ hai, một điểm cộng cho Bow đó là thời lượng pin sử dụng của con Bow này là quanh 8 tiếng tùy âm lượng. Còn đối với Bino Explore thì chỉ quanh 4 tới 6 tiếng thôi. Thứ ba, mình sẽ nói sơ về những thông số chính của hai con loa này, đó là Bluetooth của Bino Explore là 5.2, còn Bluetooth của con Bow này là 4.2. Và ngoài ra thì hai con có khả năng trong nước là IP67 nhé. Bên cạnh đó thì hai con loa này đều được hỗ trợ bởi app của hãng. Nhưng mà đối với Bino Explore này có thể stream nhạc qua Wi-Fi, còn đối với Bowflex này thì không nhé. Thứ tư là về trải nghiệm cá nhân, ngoại hình của mình thì thấy con Bino Explore này thì có ngoại hình chỉnh chu hơn, các chi tiết nhỏ được hoàn thiện sắc nét và tinh xảo hơn các bạn. Hiện tại thì Cận Audio đang có hai mẫu loa này hàng lướt giá siêu hời cho anh em. Đối với Bino Explore này là no box giá 2 triệu 9 và full box là 3 triệu 3. Còn đối với con Bowflex này thì open box là 2 triệu 9 nha anh em. Quá nhiều nỗi đau rồi, quá nhiều xót xa rồi, mình kết thúc thôi, nỗi buồn này đã dâng cao vời. Điều duy nhất anh có là em, nhường lại hết cho người đến sau. Quá nhiều nỗi đau rồi, quá nhiều nỗi đau rồi, quá nhiều xót xa rồi, mình kết thúc thôi, nỗi buồn này đã dâng cao vời. Điều duy nhất anh có là em.